Người đàn ông đang lái xe bỗng nhiên có điện thoại, khi gã đang loay hoay lấy điện thoại thì dường như chiếc xe đã cán qua thứ gì đó, khi gã xuống xe thì phát hiện ra là một con nai. Gã bực mình chửi vài câu rồi lên xe đi tiếp, sau đó một cảnh tượng kỳ dị đã xảy ra. Sáng sớm ngày thứ hai sau tai nạn kỳ lạ đầu video, một phụ nữ nhân lúc bảo vệ lơ lãng đã lén lên tàu cao tốc, nét mặt tột cùng đau đớn, dường như mang thương tích rất nặng. Nhân viên an ninh hoàn toàn không hay biết, thấy đã đến giờ khởi hành liền vẫy tay ra hiệu cho tiếp viên cho tàu chạy. Nhưng không ngờ vừa định quay đi, anh bỗng phát hiện sảnh chờ đông nghịt người đang tụ tập hóng chuyện. Chưa kịp hiểu chuyện gì, một gã đàn ông trong đám đông đã lao thẳng đến, quật ngã anh xuống đất rồi điên cuồng cắn xé. Cô bé chứng kiến toàn bộ sự việc, định gọi bố nhưng thấy bố đang ngủ say, cộng thêm tàu đang dần rời ga nên đành từ bỏ ý định. Cùng lúc đó, người phụ nữ bị thương ban nãy đang trốn trong nhà vệ sinh, lén lút tự băng bó vết cắn ở chân. Tiếng động lạ thu hút sự chú ý của ông Kim, một quan chức ngành đường sắt, liền vội gọi tiếp viên đến kiểm tra. Chẳng ngờ gõ cửa hồi lâu vẫn không thấy ai thưa, họ đành bất lực phải dùng sức mở tung cánh cửa. Thấy kẻ bên trong ăn mặc rách rưới như người lang thang, nam tiếp viên bực dọc yêu cầu anh ta mau chóng xuất trình vé. Thế nhưng đối phương dường như không tỉnh táo, miệng cứ liên tục lẩm bẩm mãi một câu kỳ lạ: tất cả mọi người đều chết hết rồi. Lời vừa dứt, người phụ nữ ban nãy bỗng bước ra từ nhà vệ sinh, dùng chút ý thức cuối cùng loạng choạng đi qua toa xe trống. Cô định tìm sự giúp đỡ từ nhân viên tàu, nhưng đi được nửa đường lại bước hụt, ngã gục xuống sàn. Đúng lúc này, một nữ tiếp viên đi ngang qua, thấy cô co giật liên hồi liền hốt hoảng liên lạc với tổ trưởng xin hỗ trợ. Nào ngờ chỉ trong chớp mắt, người phụ nữ ấy lại đứng phắt dậy với một tư thế vô cùng vặn vẹo và quái dị. Nữ tiếp viên linh cảm có chuyện chẳng lành, vừa quay đầu lại đã bị dọa đến mức kinh hồn bạt vía. Ngay sau đó, một cảnh tượng vô cùng rùng rợn diễn ra, hành khách tò mò liền nhao nhao thò đầu ra hóng chuyện, cho đến khi người phụ nữ bất ngờ ngẩng mặt, bắt đầu tấn công điên cuồng khắp toa, đám học sinh mới bàng hoàng tỉnh ngộ. Thậm chí, nữ tiếp viên vừa chết thảm cũng bất ngờ sống lại chỉ sau vài chục giây ngắn ngủi. Khi tổ trưởng hớt hải chạy đến, toa tàu đã chìm trong hỗn loạn, khắp nơi là cảnh tượng ăn thịt người vô cùng man rợ. Quá khiếp đảm, tổ trưởng chẳng màng tìm hiểu tình hình, co giò bỏ chạy thục mạng, tiện thể hét gọi những người khác chạy về đầu tàu thoát thân. Tuy nhiên, một hành khách bị thương còn nhanh chân hơn, đã vượt lên trước họ tháo chạy về phía đầu tàu. Thấy dáng vẻ hoảng loạn của đối phương, Seok U nhíu mày khó hiểu, tò mò đi ngược dòng người tiến về phía cuối tàu. Vốn định xem có chuyện gì, ngờ đâu lại phải chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng, một nữ tiếp viên lao vào xé xác tổ trưởng, cô ta cắn phập vào động mạch chủ, chỉ trong tích tắc đã biến tổ trưởng thành một con quái vật tương tự, bắt đầu điên cuồng cắn xé những người xung quanh. Nhận thấy nguy hiểm cận kề, Seok U không chần chừ nửa lời, vội bế thốc con gái lên rồi quay đầu tháo chạy. May mắn là lũ thây ma không biết xếp hàng cắn xé, dẫn đến một vụ dẫm đạp kinh hoàng ngoài ý muốn. Việc Seok U thoát khỏi bầy thây ma có thể coi là trong cái rủi có cái may. Hai cha con đang cắm cổ chạy thì bất thình lình bị một con quái vật lao ra chặn đường. Sang Hoa vừa đi vệ sinh ra, tưởng hai người đang ẩu đả liền vội vàng bước tới can ngăn, ngờ đâu kẻ kia vừa ngẩng lên đã nhe nanh múa vuốt lao vào anh. Đúng lúc một người một quái vật đang giằng co, vô tình tạo khe hở giúp Seok U bế con an toàn vượt qua. Thấy không thể dễ dàng thoát thân, Sang Hoa dứt khoát đẩy mạnh con thây ma rồi nhốt chặt nó vào nhà vệ sinh. Khi hai vợ chồng vẫn còn bàng hoàng chưa hiểu chuyện gì, người phụ nữ bị cắn gục dưới sàn cũng bắt đầu biến đổi. Sang Hoa lúc này mới bừng tỉnh, vội vã giục người vợ đang mang thai chạy thục mạng về hướng ngược lại. Nhưng vừa thấy họ sắp chạy tới toa an toàn, ông Kim sợ xanh mặt, lập tức gào thét ra lệnh đóng chặt cửa kính. Seok U thấy vậy muốn chờ thêm chút nữa, nhưng rốt cuộc nỗi sợ hãi tột độ đã đánh gục nhân tính trong anh. May sao cô bé Su An đã kịp thời cất tiếng cầu xin, cùng lúc Sang Hoa chặn hậu vô cùng dũng mãnh. Anh tung đòn đánh bật con quái vật đang bám giết phía sau, giúp hai vợ chồng kịp thời thoát khỏi nguy hiểm. Vừa lọt vào trong, Sang Hoa không dám chậm trễ, dồn toàn bộ sức lực giữ chặt tay nắm cửa, cản bước đám người nhiễm bệnh xông vào. Tuy nhiên, Seok U rất nhanh đã nhận ra đám quái vật này hoàn toàn không biết cách mở cửa. Nghe vậy, Sang Hoa có chút bán tín bán nghi nhưng cũng từ từ thả lỏng tay khỏi chốt cửa. Thấy tình hình tạm thời an toàn, mọi người cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm một phen. Ngay sau đó, Seok U tinh ý phát hiện bầy thây ma dường như chỉ dựa vào thị giác để săn lùng con người. Thấy vậy, vợ Sang Hoa vội nhặt chai nước và tờ báo rơi trên sàn, thấm nước rồi dán kín cửa kính lại. Quả đúng như dự đoán, bầy thây ma mất tầm nhìn liền lập tức ngừng gào thét náo loạn. Với tư cách là một giám đốc quỹ đầu tư, khả năng quan sát và phân tích của Seok U quả thực vô cùng nhạy bén. Dẫu vậy, anh vẫn không tránh khỏi việc bị Sang Hoa bước tới tính sổ chuyện vừa rồi. Dù sao hành động ban nãy suýt chút nữa đã lấy mạng vợ chồng anh, nhưng Seok U vốn là kẻ cứng đầu tuyệt đối không chịu nhún nhường. Thấy bầu không khí căng thẳng, may mắn người vợ đã kịp thời cản Sang Hoa lại, hai bên lúc này mới tạm thời đình chiến. Cùng lúc đó, trưởng tàu phát loa thông báo sẽ dừng khẩn cấp ở trạm tiếp theo để hành khách lánh nạn. Thế nhưng khi tàu vừa chờ tới, họ bàng hoàng nhận ra tình hình bên ngoài cũng bi đát không kém.
Dưới con mắt của những người trên sân ga, đoàn tàu vốn đầy rẫy hiểm nguy này lại chính là chiếc phao cứu sinh duy nhất. Bọn họ khóc lóc cầu xin được lên tàu, nhưng những ai đã nếm trải sự tàn độc của thây ma sao dám rước họa vào thân. Cuối cùng, đoàn tàu quyết định tăng tốc vọt qua nhà ga, hướng đến trạm tiếp theo để tìm đường sống. Đâu ai ngờ, tình hình dịch bệnh ở hầu hết các thành phố lớn khác còn thảm khốc hơn gấp bội. Người dân vì bất mãn với sự yếu kém của chính phủ đã đồng loạt đổ xuống đường biểu tình bạo loạn. Thậm chí có kẻ cực đoan còn lái trực thăng giải thây ma xuống Seoul để trả thù sự bất lực của giới cầm quyền. Trên mạng xã hội tràn ngập vô vàn tin đồn thất thiệt và góc khuất đen tối, liên tục thách thức ranh giới tâm lý của người dân. May thay, không lâu sau lại có tin mừng, trưởng tàu phát thanh thông báo chính phủ đã triển khai quân đội ở ga Daejeon phía trước để giải cứu. Vừa nghe thấy thế, ánh sáng hy vọng sống sót lập tức bùng lên trong mắt tất cả mọi người. Tuy nhiên, Seok-u lại vô tình bắt gặp chủ nhiệm Kim đang lén lút gọi điện thoại, nét mặt vô cùng hoảng loạn và mờ ám. Khi nhắc đến ga Daejeon, ông ta thậm chí còn chui tọt vào nhà vệ sinh để to nhỏ, dường như đang cố tình giấu giếm sự thật. Thấy vậy, linh cảm chẳng lành lập tức trỗi dậy, Seok-u vội đi sang toa trống gọi điện cho người bạn sĩ quan để dò hỏi tình hình thực tế ở ga Daejeon. Chẳng ngờ lại nghe chính miệng bạn mình xác nhận quân đội không đến để giải cứu, mà để phong tỏa và cách ly toàn bộ hành khách nhằm ngăn chặn virus phát tán. Là một người ích kỷ, Seok-u đương nhiên không muốn bị đem đi cách ly. Thế là anh vội vàng nài nỉ đối phương mở cửa sau giúp mình, nhưng trong lúc dầu sôi lửa bỏng, người bạn cũng tỏ ra vô cùng khó xử. Hết cách, Seok-u đành tung đòn tâm lý tài chính, hứa hẹn sau này sẽ phím trước mọi thông tin giao dịch để anh ta kịp thời tẩu tán. Lúc này đối phương mới gật đầu đồng ý, cam đoan khi tàu cập ga sẽ phái người bí mật đón hai cha con tẩu thoát. Nghe xong, Seok-u vui mừng khôn xiết, nhưng vừa định quay lưng thì phát hiện gã Vô-gia-cư đang nằm cuộn tròn ngay gần đó. Thấy người này có vẻ đang ngủ say, Seok-u cũng chủ quan không mảy may để tâm thêm. Anh nào ngờ được rằng chính gã lang thang này sau đó sẽ trở thành ân nhân cứu mạng mình. Tàu rất nhanh đã cập bến Daejeon, nhưng khung cảnh điều hưu trên sân ga lại vượt xa sức tưởng tượng của mọi người. Không chạm gác, không bóng người, thậm chí một mống thây ma cũng chẳng thấy, hoàn toàn vắng bóng dáng dấp của quân đội đồn trú. Nhưng đâm lao đành phải theo lao, bọn họ chẳng còn con đường nào khác, đành mang tâm trạng phấp phỏng lo âu tiến về phía cổng ra của nhà ga. Trong khi đó, Seok-u lặng lẽ dắt tay con gái tách đoàn, rẽ hướng đi về phía quảng trường phụ. Tưởng chừng kế hoạch đã đâu vào đấy, ngờ đâu vừa quay đầu lại, anh bàng hoàng phát hiện gã lang thang đang bám sát gót mình. Tật giật mình, Seok-u vội xua tay đuổi người kia đi, nhưng gã Vô-gia-cư đã nghe lỏm bí mật thì sao chịu dễ dàng từ bỏ cơ hội sống. Ngay lúc đó, người lính phụ trách tiếp ứng ló dạng ở phía cuối hành lang tối. Thấy vậy, gã lang thang không chút do dự, lập tức ba chân bốn cẳng vọt nhanh về phía người quân nhân. Seok-u bừng tỉnh, không dám chậm trễ thêm nửa giây, vội dặn con gái ở yên đây rồi bám sát gót gã Vô-gia-cư lao tới. Cùng lúc ấy, Sang Hoa đi cùng đoàn lớn chợt cảm nhận được luồng khí lạnh lẽo đầy bất thường. Những bộ đồ chống bạo động vứt chồng chơ khắp sàn nhà báo hiệu một sự sụp đổ kinh hoàng. Quả đúng như dự đoán, khi đội quân phía dưới thang cuốn dần hiện rõ hình hài, thì giây tiếp theo, chiếc thang cuốn đã biến thành một cỗ máy nghiền thịt đẫm máu. Kinh hãi tột độ, Sang Hoa vội bế bổng người vợ mang thai, chuyển hướng lao lên cầu thang bộ, thục mạng bỏ chạy theo đám đông. Lúc này, chạy nhanh hơn quái vật hay không không quan trọng, điều sống còn là phải chạy nhanh hơn những người bên cạnh. Giữa lúc nước sôi lửa bỏng, bạn của Seok-u bất ngờ gọi lại, giọng run rẩy thông báo lực lượng đồn trú tại nhà ga đã bị xóa sổ hoàn toàn. Nghe xong tin dữ, Seok-u như chết lặng, đôi chân cắm chặt xuống sàn không thể nhúc nhích. Định thần nhìn lại, anh bàng hoàng nhận ra khuôn mặt người lính tiếp ứng đã nát bấy vì vết cắn, ngay phía sau là một con thây ma đang lao tới. Cảnh tượng khủng khiếp khiến gã Vô-gia-cư sợ đến mức suýt vãi ra quần. Nhìn bầy thây ma ngày càng tụ tập đông đặc, Seok-u hoảng hốt quay đầu tìm con, phát hiện chỗ Su-an cũng đang chìm trong biển máu hỗn loạn. Anh dồn chút sức tàn lao điên cuồng về phía con gái, nhưng dường như đã quá muộn màng. May mắn thay, trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Sang Hoa bất ngờ bay người tung cú trỏ trời giáng cứu mạng Su-an. Không chần chừ nửa giây, cả hai vội vàng kéo thốc cô bé lên, cắm cổ chạy thục mạng ra hướng cửa kính. Seok-u bám sát phía sau, nhưng lỡ trượt chân nên bị một con quái vật nhào tới đè nghiến xuống sàn. Tưởng chừng bỏ mạng tại chỗ, may thay gã Vô-gia-cư chạy ngang qua đã dũng cảm vung áo giải vây, cứu Seok-u thoát khỏi tử thần trong gang tấc. Thật bất ngờ, Sang Hoa không lấy oán báo ân bỏ mặc anh như cách Seok-u từng làm, mà còn cố sức giữ hở cánh cửa chờ anh tới. Chẳng kịp nghĩ ngợi, Seok-u vùng dậy lao như tên bắn về phía cửa thoát hiểm, may mắn lách qua khe hẹp ngay trước khi bầy thây ma ập tới vồ lấy anh. Giúp một tay mau. Dù vậy, lực đẩy từ bầy quái vật khiến cánh cửa rung bần bật, ổ khóa trao đảo không ngừng, buộc cả ba người phải gồng mình giữ chặt rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Đen đủi thay, nhóm hành khách chạy trốn đầu tiên, vì hoảng loạn mất trí đã vô tình kéo toang cánh cửa nhốt bầy thây ma. Cũng may quân số phe người ở đó không nhiều, vài mạng người kia chắc cũng đủ để bầy quái vật bận rộn xâu xé một lúc. Giữa cơn hoạn nạn, vị trưởng tàu vẫn giữ trọn đạo đức nghề nghiệp, liều mình hỗ trợ hành khách leo lên tàu thoát thân. Thế nhưng chủ nhiệm Kim nào bận tâm đến sống chết của kẻ khác,
Lão khản cổ gào thét ép trưởng tàu mau cho chạy máy nhưng ông vẫn kiên quyết từ chối. Chẳng ngờ ngay tích tắc sau đó, một con quái vật từ trên cao rơi rớt ngay giữa hai chị em bà lão, nhưng may mắn là tay nó đã gãy gập khó lòng gượng dậy tấn công. Seong Ki-yeong nhanh trí kéo tay bà lão bỏ chạy, cả hai thoát kịp vào toa cuối cùng, tiện thể cứu luôn gã vô gia cư vừa trốn chui trốn lủi tới đây. Trong lúc đó, bầy thây ma đã bao vây kín mít các toa, khiến vị trưởng tàu sợ đến mức tim đập chân run. Lại thêm sức ép liên tục từ lão Kim đòi khởi hành, tâm trí ông càng lúc càng trở nên rối bời. Thấy thế, Minji định xông lên cản lão Kim lại, bởi bạn trai cô hiện giờ vẫn chưa lên được tàu an toàn. Ít nhất phải để những người đang mắc kẹt ngoài kia lên được tàu chứ. Đứng trước nỗi khiếp sợ cái chết, trưởng tàu rốt cuộc cũng vứt bỏ trách nhiệm, run rẩy hạ lệnh cho tàu lăn bánh. Minji nghe xong thì phẫn uất tột cùng, trong khi đám người trên tàu lại thở phào nhẹ nhõm, duy chỉ có bà lão Inju vẫn giữ nét mặt buồn bã, tuyệt vọng. Quay lại phía Sang Hoa, sau bao phen chật vật giằng co, cuối cùng họ cũng gài được chốt khóa cánh cửa lớn lại. Thế nhưng một ổ khóa nhỏ nhoi khó lòng cản bước hàng trăm con quái vật đang điên cuồng phá cửa. Nhận thấy tình hình không thể trụ lâu, cả nhóm lập tức buông tay, ba chân bốn cẳng tháo chạy thục mạng về phía lối thoát. Nào ngờ vừa ló mặt ra khỏi sảnh, nam sinh chạy đầu tiên đã bị một con thây ma tóm gọn rồi cắn xé tàn bạo. Kẻ thứ hai cũng chung số phận khi bị quái vật quật ngã, cảnh tượng máu me khiến Yang Guk đứng chết chân tại chỗ, hồn bay phách lạc. May sao Seok U lao tới xốc nách cậu kéo đi, giúp cả hai kịp thời nhảy lên đuôi chiếc tàu đang chạy. Riêng Sang Hoa vì thân hình hộ pháp nên xoay sở chậm chạp, bị tụt lại khá xa so với hai người kia. Seok U đưa tay định kéo anh lên, nhưng Sang Hoa lại bất ngờ đổi hướng, chạy tới nhặt chiếc khiên chống bạo động dưới đất. Ngay sau đó, anh hét lớn bảo Seok U né sang một bên. Với gậy ngắn tay phải, khiên chắn tay trái, Sang Hoa hóa thân thành cỗ xe tăng dũng mãnh nhất, hất văng mọi chướng ngại kịp bước lên một toa tàu trống không. Tuy nhiên, nhóm 4 người của Seong Ki-yeong lại không được may mắn như vậy. Cô vừa định rút điện thoại gọi cho chồng thì bị gã vô gia cư hốt hoảng cản lại. Nhìn kỹ lại, bọn họ kinh hãi phát hiện mình đang mắc kẹt ngay giữa hai toa chứa đầy quái vật, việc bị phát hiện chỉ còn là vấn đề thời gian. Nhờ trời, khu vực nối giữa các toa có một nhà vệ sinh hẹp, Seong Ki-yeong vội ra hiệu cho ba người kia rón rén chui vào lẩn trốn. Dù đã hành động vô cùng cẩn trọng, họ vẫn không may bị một con thây ma vô tình phát hiện ra. Nghe tiếng động, lũ thây ma xung quanh cũng ồ ạt chuyển hướng, súng đen súng đỏ trước cửa nhà vệ sinh. Bước đường cùng, Seong Ki-yeong đành gọi cho Sang Hoa cầu cứu, qua điện thoại vọng lại tiếng nấc nghẹn ngào của bé Suan. Mọi người đang ở toa mấy? Dạ, bọn cháu đang ở toa 13. Trời ơi, anh mau tới cứu em với. Vợ ơi, đợi anh. Là Su An nhà tôi đúng không? Con bé không sao chứ? Tất cả đang trốn trong nhà vệ sinh toa 13. Nghe đến con số này, Seok U như rơi xuống hố băng, bởi họ đang ở tít toa số 9. Việc băng qua bầy thây ma là nhiệm vụ bất khả thi. Nhưng với tư cách là một người cha, anh chấp nhận đánh cược mạng sống để cứu con gái. Nhìn thấu quyết tâm của Seok U, Sang Hoa lên tiếng cảnh báo, dù có phép màu qua lọt, họ cũng chẳng có đường đưa người sống quay về. Giữa lúc hai người đàn ông đang bế tắc, Yang Guk chợt lên tiếng, cậu vừa gọi cho bạn gái, biết được những người an toàn đang tụ tập ở toa 15. Điều đó đồng nghĩa, chỉ cần phá vòng vây tới toa 13, rồi giáng thêm một toa nữa là tất cả sẽ chạm tới cửa sinh. Dứt lời, cậu nam sinh lôi cuộn băng keo ra quấn chặt hai cánh tay, trang bị vũ trang đầy đủ và quyết tâm tham chiến. Sang Hoa và Seok U nhìn nhau thể hiện quyết tâm, bộ ba chiến binh nhanh chóng dàn trận, chỉ chờ tàu ra khỏi đường hầm tối. Đi thôi. Cựu tay đấm bốc Sang Hoa đảm nhận vai trò tiên phong, dùng sức mạnh cơ bắp dọn dẹp chướng ngại vật phía trước. Chuyên gia tài chính Seok U bọc lót ở giữa, hỗ trợ giải vây và xử lý những kẻ lọt lưới. Còn nam sinh Yang Guk cầm chày đi cuối, làm nhiệm vụ bảo vệ hậu phương và yểm trợ phía sau. Dù hành trình đẫm máu vô cùng hiểm ác, nhưng nhờ sự phối hợp nhịp nhàng, cả ba đã chật vật vượt qua toa 10 tiến sát hơn tới mục tiêu toa 13. Thế nhưng, khi Yang Guk định thừa thắng xông lên dọn dẹp toa 11, cậu điếng người nhận ra toàn bộ thây ma ở đây đều là bạn học thân thiết của mình. Thấy cậu bé run rẩy không nỡ ra tay, Sang Hoa hiểu ý liền mạnh bạo đẩy cậu ra sau để tự mình gánh vác. Mất đi một hỏa lực, áp lực đổ dồn lên vai hai người đàn ông lập tức tăng lên gấp bội. Chẳng bao lâu, sức lực suy kiệt khiến họ rơi vào thế hạ phong, chỉ còn biết vung gậy trong tuyệt vọng để bảo toàn tính mạng. Yang Guk đứng sau nhìn bạn bè biến dạng mà lòng như lửa đốt, không biết phải phản ứng thế nào cho đến khi đoàn tàu bất ngờ lao vào hầm ngầm, mất đi ánh sáng, đám thây ma bỗng ngưng bặt, đứng khựng lại như những cỗ máy mất phương hướng. Hành vi kỳ lạ hóa tượng này khiến bộ ba ngỡ ngàng, đứng chôn chân không hiểu chuyện gì xảy ra, cho đến khi một quả bóng chày vô tình rớt xuống sàn, âm thanh khô khốc lập tức thu hút toàn bộ lũ quái vật quay đầu về phía đó. Seok U nhạy bén nắm bắt vấn đề, thử gõ nhẹ gậy vào giá để hành lý phía trên. Y như rằng bầy thây ma mù lòa bắt đầu dò dẫm, gầm gừ tiến về phía nơi phát ra tiếng động. Biết được điểm yếu, Seok U vội ra hiệu cho hai người kia nín thở, rón rén bước qua hàng ghế quái vật. Éo le thay, Sang Hoa vừa thò chân ra ngoài thì đoàn tàu lại vọt ra khỏi vùng tối của đường hầm. May mà cả ba đã lọt sang toa kế tiếp an toàn. Qua lần thử nghiệm vừa rồi,
Họ chốt lại kết luận, thây ma hoàn toàn mù dở trong bóng tối. Dù đã nắm thóp được lũ quái vật, nhưng nét mặt ba người vẫn đanh lại, bởi toa trước mắt còn ken đặc thây ma hơn gấp bội. Thời gian chạy qua hầm chỉ vỏn vẹn vài chục giây ngắn ngủi, căn bản không đủ để ba người rón rén lách qua bầy quái vật. Bí bách quá, Sang Hoa định liều mình lao lên mở đường máu, nhưng Seok U vội đưa tay cản lại vì anh đã có cao kiến. Anh mượn điện thoại của Sang Hoa, lưu số máy vào điện thoại của mình rồi cài chế độ rung. Chờ lúc hầm tối buông xuống, Seok U khéo léo mở hé cửa kính chuồn vào trong, ra hiệu cho hai người nấp sau ghế. Tiếp đó, anh ném điện thoại của Sang Hoa văng ra xa rồi nhanh chóng bấm gọi. Tiếng chuông kéo toàn bộ bầy thây ma xô đẩy chạy về góc đó. Ba người chớp thời cơ khom lưng bò trườn lách khỏi toa, tiến thẳng đến trước cửa nhà vệ sinh gõ nhẹ. Tiếng gõ cửa khiến trái tim ai nấy đều đánh thót lên tận cổ họng, cho đến khi Sang Hoa hé cửa nhìn vào, tảng đá đè nặng trong lòng vỡ vụn. Cô khóc nức nở trách móc chồng vẫn còn tâm trạng bày trò dọa mình. Su An thò đầu ra kiếm tìm ánh mắt thân thuộc, Seok U cũng ngó đầu vào, ánh mắt đong đầy yêu thương pha chút tự hào như muốn nói cha con ngầu không. Giữa lúc hai cặp gia đình đang mừng rỡ nhận người thân, Yang Guk tỉnh táo quan sát xung quanh tìm kiếm chỗ nấp an toàn cho bước tiếp theo. Ngờ đâu, vừa ngó nghiêng xong thì ánh sáng chói lòa ập tới, đoàn tàu đã thoát khỏi đường hầm dài. May là bầy thây ma phía sau vẫn đang mải mê tìm kiếm chiếc điện thoại, nhưng nấp mãi ở đây cũng không phải cách hay. Mục tiêu sống còn bây giờ là lọt được vào toa số 15, nơi tập trung những người sống sót đông đúc nhất. Đáng buồn thay, khi bạn gái Yang Guk báo tin mừng cho mọi người, Lão Kim lại biến sắc mặt, cho rằng ba người đàn ông không thể nào bình yên vô sự bước qua chừng ấy toa tàu dày đặc quái vật. Chắc chắn không bị thương vết nào chứ. Cô dám lấy mạng sống ra thề là bọn họ chưa bị cắn không? Rõ ràng, lão ta không hề có ý định mở cửa đón nhận nhóm người dũng cảm này. Với lão, sống chết của những người ngoài kia là chuyện bao đồng, cớ gì đám người an toàn trong này phải liều mình rước rủi ro. Những lời nhẫn tâm ấy khiến đám đông câm lặng, họ chĩa ánh mắt đầy ác ý về phía Minji ngầm đồng thuận với lão Kim. Bọn họ đã quên sạch, nhờ ai liều mạng chặn cửa mà đám người hèn nhát này mới có cơ hội sống sót đến bây giờ. Đỉnh điểm của sự phẫn nộ là việc đám đông hùa theo lão Kim, khống chế và tước điện thoại của Minji, cắt đứt đường dây liên lạc của nhóm Sang Hoa. Không hề hay biết lòng dạ hiểm ác của đồng loại, nhóm Seok U lúc này đang nhân lúc hầm tối bao phủ, đánh đu trên giá hành lý lén lút vượt qua toa kế tiếp. Seok U quẳng mạnh chiếc ba lô về phía sau, tạo tiếng động lớn dụ bầy thây ma rời đi, mở đường cho những người khác nhảy xuống sàn. Chớ trêu thay, gã vô gia cư trượt chân rơi phịch xuống đất, nằm ngã kẹp ngay giữa hai hàng ghế. May mà tiếng động không làm bầy thây ma chú ý, Seok U lật đật quay lại kéo gã lên, nhưng đen đủi là tàu lại một lần nữa phóng ra khỏi đường hầm. Một con quái vật gần đó khịt mũi nghi ngờ, lờ đờ tiến lại gần chỗ hai người đang nín thở lẩn trốn. Thật may mắn có trời Phật phù hộ, con zombie mù quáng bỏ qua vị trí của họ mà lảo đảo quay đầu. Thấy lối đi đã thoáng, Seok U ra hiệu bằng tay, đếm lùi 3, 2, 1 để cả hai cùng lao ra ngoài. Ai ngờ chữ một còn chưa kịp thốt ra, chạy đi, chạy mau lên. Yang Guk vọt lên đập cửa gọi bạn gái, nhưng đáp lại cậu chỉ là sự im lặng đáng sợ. Cánh cửa từ bên trong đã bị khóa trái bằng nhiều lớp dây đai, điện thoại thì tắt ngúm không thể liên lạc. Nhận thấy mở cửa là vô vọng, Seok U dứt khoát quay đầu, lao vào phụ giúp Sang Hoa chặn đứng bầy quái vật đang đuổi tới. Bàn tay đẫm máu của lũ quái vật thò qua khe hẹp, khiến việc đóng kín cửa gần như là điều không tưởng. Cửa trước chặn lại, cửa sau không mở được, bị dồn vào chân tường. Yang Guk đành vung gậy đập nát lớp kính cường lực để tìm lối thoát. Cùng lúc đó, cánh tay phải gồng gánh của Sang Hoa đã giã rời, anh vừa đưa tay trái lên phụ lực thì một con thây ma chui lên ngoạm lấy tay anh, khiến Seok U hoảng hồn lạnh toát. Bằng sức mạnh phi thường, Sang Hoa nén đau nghiến răng trụ vững, nhất quyết không buông tay để cánh cửa bung ra. Về phần Yang Guk, dưới những cú nện điên cuồng, lớp kính cuối cùng cũng nứt toác, dọa cho mọi người vội vàng lui vào trong toa. Thấy lớp kính vỡ, lão Kim hoảng hồn xông lên định đóng chốt cửa thứ hai, nhưng đã bị cánh tay đẫm máu của Yang Guk chặn đứng. Nhận thấy tình hình căng thẳng, đám người hèn nhát trong toa cũng ùa lên giúp lão Kim chống cửa từ bên trong. Giữa khung cảnh hỗn loạn, bà lão Jong Jiu chợt đau đớn phát hiện người chị ruột In Jiu của mình cũng đang chân mình ngoài cửa. Tình máu mủ không cho phép bà khoanh tay đứng nhìn, bà đẩy tên trưởng tàu rồi lao về phía cánh cửa đang bị chặn đứng. Minji cũng nhân cơ hội vùng thoát khỏi vòng vây, lao lên cấu xé đám người đang nhẫn tâm chặn cửa. Thế nhưng sức vóc hai người phụ nữ yếu ớt sao đọ lại được đám đàn ông lực điền, họ dễ dàng bị hất văng ra xa. Phía bên kia cánh cửa sinh tử, dù Sang Hoa và Seok U đã ép được cửa vào sát mép, nhưng lớp kính nứt này có thể vỡ vụn bất cứ lúc nào, báo hiệu cái chết đã kề cận. Biết mình không qua khỏi, Sang Hoa dùng chút sức tàn giao phó người vợ bụng mang dạ chửa cho Seok U, bảo anh ta nhanh chóng đưa cô ấy rời đi. Nghe vậy Seok U có chút không biết làm sao. Đi mau đi đồ khốn. Đi đi, tôi kiệt sức rồi. Seok U trăm ngàn lần không muốn bỏ rơi ân nhân, nhưng nán lại thêm cũng chỉ rước họa vào thân vô ích. Rơi nước mắt cắn răng buông tay, Seok U làm theo lời chân chối của Sang Hoa, lôi sạch Seong Ki Yeong rời khỏi đó. Yoon Seo là tên con gái chúng ta đó, em biết chưa? Sang Hoa mỉm cười lần cuối, dùng tấm thân tàn đỡ hàm răng sắc nhọn. Seok U chớp thời cơ lao đến phụ đám Yang Guk phá cửa kính. Giờ khắc này,
Trong đôi mắt Seok U không còn là khát vọng sống sót, mà cháy rực ngọn lửa căm phẫn dành cho lũ người nhẫn tâm bên trong. Cùng lúc đó, chất độc virus đã ngấm sâu, đôi mắt sang hoa trắng dã gân máu nổi hằn, anh chỉ dựa vào chút ý chí ngoan cường để cơ thể không gục ngã. May mắn thay, với sự trợ lực của Seok U, lớp cửa kính cuối cùng cũng bung vỡ. Không ngừng nghỉ một giây, anh quay lại vội vàng kéo hai người phụ nữ lao vào bên trong toa an toàn. Nhưng khi ngoái lại, anh bàng hoàng nhận ra bà lão Inju đang đứng lặng thinh, ánh mắt kiên định chối từ bước qua cửa. Bởi lẽ trong mắt bà, đám người ích kỷ bên trong kia tàn độc chẳng kém gì bầy thây ma khát máu, sống mòn mỏi giữa lũ súc sinh đội lốt người, thà hiên ngang chết giữa bầy quái vật còn giữ được chút phẩm giá cuối cùng. Biết không thể lay chuyển, Seok U cắn răng kéo sập cửa lại, ngăn cản bầy thây ma đang lao tới. Khi mọi thứ tạm thời lắng xuống, Seok U phẫn nộ giáng một cú đấm nảy lửa vào mặt lão Kim, gằn giọng chất vấn tại sao lão không chịu mở cửa cứu người sớm hơn. Vẻ mặt đằng đằng sát khí của Seok U dọa lão Kim suýt tè ra quần, lão run lẩy bẩy không thốt nên lời. Bí thế lão bắt đầu tung hỏa mù, lớn tiếng vu khống Seok U dính đầy máu me chắc chắn đã bị cắn, kích động đám đông đuổi nhóm người mới đến ra khỏi toa. Đám đông vốn đã sợ hãi cực độ, nay như chim cành cong, nhưng vì sợ bị đánh giá đạo đức nên chần chừ không dám lên tiếng. Cho đến khi một tiếng thét vô tâm vang lên phá vỡ sự im lặng, đuổi bọn chúng đi. Tấm màn đạo đức giả tạo bị xé toạc, đám đông Azure lập tức hùa theo gào thét xua đuổi. Đi đi, biến ra ngoài mau, ra ngoài nhanh lên, cút đi, đừng mang mầm bệnh tới đây. Trước sự dùng dãy phũ phàng của đồng loại, nhóm Seok U đành ngậm đắng nuốt cay lủi thủi bước sang toa tiếp theo để lánh nạn. Không thể chịu đựng sự máu lạnh của đám người này thêm nữa, Minji dứt khoát đứng dậy đi theo bạn trai dùng bỏ toa an toàn. Đẩy xong nhóm Seok U đi, đám người hèn nhát vội dùng cà vạt quấn chặt tay nắm cửa, khóa chết lối đi đến mức chính họ cũng không tự mở được. Tưởng rằng đã cách ly tuyệt đối mọi rủi ro, họ lại không để mắt tới bà lão Jongju đang ngồi thu lu ở góc toa. Bà lặng lẽ nhìn qua lớp kính, thấy chị gái mình đã bỏ mạng rồi ngoảnh lại nhìn đám người hèn hạ đang dương dương tự đắc. Một lũ cặn bã. Lẩm bẩm xong, bà từ từ đứng dậy, chậm rãi tiến về phía cánh cửa ngăn bầy thây ma. Lão Kim vô tình quay lại bắt gặp ánh mắt lạnh lẽo của bà, linh cảm điều tồi tệ nhất sắp xảy ra, lão gào lên giục mọi người cản lại nhưng đã quá muộn. Thật mỉa mai, vì nhóm Seok U không hề chốt cửa bên phía họ, nên lớp rào chắn cuối cùng của lũ người ích kỷ chính là sợi cà vạt họ tự trói gián tiếp bảo vệ nhóm Seok U khỏi thảm kịch. Ngay sau đó, cấp dưới của Seok U gọi điện báo tin mừng, quân đội tại Busan đã thiết lập thành công tuyến phòng thủ kiên cố. Sở dĩ trên mạng bật vô âm tín là do chính phủ muốn ngăn chặn dòng người tị nạn ồ ạt đổ về, nên đã bưng bít thông tin dư luận. Dù thủ đoạn có phần mờ ám, nhưng với những con người đang chơi với giữa lằn ranh sinh tử, đây quả là ánh sáng cuối đường hầm. Thế nhưng, nụ cười chưa kịp hé thì vị trưởng tàu bất ngờ đạp phanh gấp cháy đường dây. Sống sót sau cú phanh thần sầu, vị trưởng tàu già vuốt ngực thở phào nhẹ nhõm. Không biết trên tàu còn ai sống sót không, ông vẫn bật bộ đàm phát thanh, bình tĩnh thông báo tình hình thực tế. Ông nhắc nhở hành khách mau chóng xuống tàu, tìm các đầu kéo khác ở ga để tiếp tục hành trình đến Busan. Nói xong, vị trưởng tàu gan dạ nhảy xuống sân ga, đơn độc len lỏi tìm kiếm những toa tàu còn hoạt động. Cùng lúc đó, lão Kim gian xảo cũng muốn tẩu thoát, lão vừa thò đầu ra cửa dòm ngó, rồi nói dối trưởng tàu rằng bên ngoài đã an toàn. Khi vị trưởng tàu cả tin vừa hé cửa kiểm tra, lão lập tức đẩy mạnh ông ra ngoài làm bia đỡ đạn. Lão dùng mạng sống của người khác để mở đường máu cho mình, vô tình giải phóng luôn một binh đoàn thây ma khát máu. Trong khi đó, nhóm Seok U không hay biết gì, đang mải miết tìm một toa xe trống để vượt qua đoạn đường dây bị tắc nghẽn. Yang Guk tinh mắt phát hiện một toa khả thi, vừa định quay lại gọi thì mặt đất bỗng rung chuyển dữ dội, một tiếng nổ đinh tai nhức óc vang lên. Khói bụi mịt mù tan đi, hai người vừa hay bị đoàn tàu tách khỏi nhóm. Yang Guk kinh hãi tột độ khi thấy Seok U bị kẹt cứng dưới gầm toa xe đổ nát. Không chần chừ, Yang Guk kéo Minji leo vào toa xe định băng qua cửa bên kia để giải cứu đối phương. Ngờ đâu cánh cửa đó đã bị khóa chặt, cậu liền dùng búa thoát hiểm đập cửa kính. Do không biết điểm yếu của kính cường lực nằm ở các góc, nên cậu nện mãi mà kính vẫn trơ. Đang lúc dầu sôi lửa bỏng, lão Kim bất thình lình xuất hiện từ phía sau, theo đuôi lão là một bầy zombie đói khát. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, chưa kịp hiểu chuyện gì thì Minji đã bị zombie vồ lấy cắn xé. Căm phẫn tột cùng, Yang Guk hét lên vung búa xông tới cứu bạn gái, mặc kệ an nguy bản thân. Lão Kim chớp lấy thời cơ đục nước béo cò, dùng sức đập mạnh vào vết nứt kính cường lực mà Yang Guk vừa tạo ra. Khi Yang Guk vừa đánh bật con zombie, lão Kim đã phá toang kính rồi tẩu thoát, bỏ lại Yang Guk ôm thi thể bạn gái gào khóc trong ân hận. Sau khi băng qua toa thứ hai, lão Kim vô tình chạm trán chiếc đầu kéo mà trưởng tàu vừa khởi động thành công. Trưởng tàu nhìn thấy lão đang chạy trối chết, phía sau là đàn thây ma bám gót, liền lớn tiếng hò hét động viên lão cố lên. Do quá hoảng loạn, lão Kim vấp phải thanh tà vẹt đường dây, trẹo chân ngã nhào, tạm thời mất khả năng chạy trốn. Long chắc ẩn trỗi dậy,
Trưởng tàu bất chấp nguy hiểm nhảy xuống dìu lão lên, nào ngờ lại rước nhầm một con rắn độc. Giữa cơn hoảng loạn, lão Kim bị thây ma cắn trúng, nhưng bản năng sinh tồn hèn hạ vẫn bùng cháy mãnh liệt. Lão dứt khoát hất văng ân nhân, cắm đầu cắm cổ leo lên đầu kéo, bỏ mặc vị trưởng tàu già oàn mình gánh chịu kết cục bi thảm. Cùng lúc đó, Seok Ulm tỉnh lại sau cơn choáng váng, phía trên đỉnh đầu anh lúc này là hàng đàn quái vật đang gào thét cào xé lớp kính. Nếu không nhờ tấm kính chắn gió quá chất lượng, có lẽ họ đã sớm bỏ mạng dưới những hàm răng sắc nhọn. Nhưng kính tốt đến mấy cũng không trụ được lâu, thấy đầu tàu sắp lật úp, Seok U nén đau lách qua khe hẹp chui ra, cẩn thận quan sát rồi mới ra hiệu gọi mọi người thoát thân. Ai dè vừa dứt lời, đoàn tàu lại rung lắc dữ dội, lối ra bị bình khí rơi xuống chặn lại ngoài ý muốn. Đồng thời, lớp kính chắn gió bắt đầu giãn nứt, cửa sổ bên hông vỡ nát. Trong khoảnh khắc thập tử nhất sinh, gã vô gia cư hèn mọn ngày nào bỗng tỏa sáng rực rỡ. Gã nắm chặt thanh sắt, dùng thân mình làm lá chắn sống chặn bầy quái vật. Nhờ sự hy sinh cao cả đó, Seok U có đủ thời gian hích văng bình khí, đưa tay tóm lấy con gái kéo vọt ra ngoài. Seong Ki-yeong quay đầu nhìn gã vô gia cư lần cuối, ánh mắt chất chứa muôn vàn cảm xúc hỗn độn. Lời muốn nói nghẹn ứ nơi cổ họng, cô chỉ đành dứt khoát quay lưng chạy theo cha con Seok U. Suy cho cùng, một lời cảm ơn hay tạm biệt lúc này cũng chỉ là sự vô nghĩa muộn màng. Đoàn tàu lật úp, toàn bộ kính vỡ vụn, giải phóng hàng trăm con thây ma đói khát túa ra săn đuổi 3 người sống sót. Số thây ma kẹt lại ở nhà ga nghe tiếng động cũng lũ lượt kéo đến hòa vào đám đông, dẫm đạp lên nhau tạo thành một cơn sóng thần đẫm máu. Sự vô kỷ luật của bầy quái vật lại vô tình tặng cho nhóm Seok U vài giây quý báu, giúp họ chật vật bám được vào đuôi đầu kéo đang lăn bánh. Thế nhưng tốc độ của thây ma cũng khủng khiếp không kém, một con tóm được thanh chắn, những con khác lập tức bám đuôi lôi kéo. Trọng lượng khổng lồ của hàng chục con quái vật tạo thành một chuỗi xích thịt dài thòng, kéo ghì trước đầu kéo khiến tốc độ giảm sút rõ rệt. Thấy nguy cơ cận kề, Seok U vội xông ra đuôi tàu, vung chân đạp gãy từng ngón tay của con thây ma đang bám trụ, vừa phải giữ thăng bằng vừa phải né cú vồ của những con quái vật đu bám phía dưới. Seok U hao tổn không ít sức lực mới hất văng được con đầu đàn. Kẻ đứng mũi chịu sào buông tay kéo theo toàn bộ chuỗi xích thịt rơi rụng là tả xuống đường ray bị bỏ lại phía sau một khoảng cách rất xa. Giải quyết xong chướng ngại vật, Seok U thở hắt ra một hơi nhẹ nhõm, cất bước tiến về phía buồng lái đầu kéo. Vốn Đinh Ninh trưởng tàu đang cầm lái, ngờ đâu khi cánh cửa vừa hé mở, anh giật nảy mình, lập tức đóng sập cửa lại rồi lùi liền mấy bước. Chẳng ai ngờ lão Kim ác độc vẫn chưa biến đổi hoàn toàn, dù virus đã làm mờ đục đôi mắt, lão vẫn loạng choạng vặn được tay nắm cửa mở ra. Nhìn thân ảnh dị dạng đang rên rỉ tiến lại gần, nói Seok U không sợ hãi là dối lòng, bởi anh thừa hiểu sức mạnh kinh hồn của zombie. Chớ trêu thay, lão Kim dường như không nhận thức được bản thân đã nhiễm bệnh, miệng vẫn làm nhảm cầu xin Seok U đưa mình về nhà. Cho đến khi Seok U lớn tiếng quát tỉnh, lão mới trố mắt kinh hoàng nhìn xuống cơ thể đầy vết cắn của mình. Sự thật tàn khốc kích hoạt bản năng dã thú, lão gầm lên một tiếng. Cuộc chiến sinh tử bắt đầu. Seok U vốn có vóc dáng cao to, nhưng sức mạnh của nhân viên văn phòng sao đọ lại quái vật, anh nhanh chóng bị quật ngã liên tục chống đỡ trong vô vọng. Giữa lúc ngàn cân treo sợi tóc, Seong Ki-yeong vác bụng bầu to vượt mặt vẫn liều mình lao tới giúp sức. Cô giải vây cho Seok U nhưng vô tình trở thành mục tiêu tiếp theo. Nhớ lại lời hứa dùng mạng sống đổi lấy với Sang Hoa, Seok U không chần chừ lao đến bịt chặt hàm răng đầy máu của lão Kim, và anh đã bị cắn. Biết mình không thể sống sót, nỗi sợ hãi trong Seok U hoàn toàn tan biến. Anh vùng lên quấn chặt cánh tay vào người lão Kim rồi ôm lão nhảy thẳng xuống đường ray. Bằng sự hy sinh quên mình, Seok U đã vĩnh viễn kết liễu mối hiểm họa đe dọa con gái. Giải quyết xong mọi việc, anh đứng lặng người nhìn vết cắn sâu hoắm rỉ máu trên mu bàn tay, rồi nhìn sang con gái nhỏ mới nhận ra sự ích kỷ trước đây của bản thân. Bao lâu nay, anh chỉ bận tâm đến thành công mà thờ ơ với sự cô đơn, thiếu thốn tình thương của bé Suan. Dù hối hận muộn màng, anh vẫn cố gắng gom nhặt chút sức lực cuối cùng. Anh tháo dây xích loạng choạng bước vào buồng lái, căng mắt nhìn chằm chằm vào bảng điều khiển. Nắm được cách thức, anh gọi Seong Ki-yeong lại, dặn dò tỉ mỉ cách dừng tàu an toàn. Cô nghe tôi dặn kỹ này, cái cần gạt màu đỏ này là phanh hãm tốc, đến trạm kiểm soát an toàn. Cô chỉ cần kéo mạnh nó xuống là tàu dừng lại, nhớ chưa? Dặn dò xong, anh xoay người quỳ gối trước mặt Suan, ánh mắt đong đầy yêu thương. Suan, con gái của bố, nhìn bố này, ngoan nào, nhìn bố đi con, nghe lời bố dặn nhé. Con phải nắm chặt tay cô Seong Ki-yeong cho đến khi an toàn, nhớ chưa con? Và một điều nữa, Busan chắc chắn sẽ an toàn. Sau khi dặn dò xong, dù con gái có cầu xin thảm thiết thế nào, anh cũng kéo tay con gái ra, dứt khoát rời khỏi buồng lái mặc kệ tiếng gào khóc phía sau. Khi virus phát tác làm lu mờ lý trí, ký ức tươi đẹp về ngày Suan cất tiếng khóc chào đời lại ùa về tâm trí Seok U. Lần đầu tiên làm cha, anh lóng ngóng ôm con trong tay, trái tim ngập tràn nỗi lo âu pha lẫn niềm hạnh phúc vô bờ. Từng cái chạm nhẹ nhàng, từng cử chỉ nâng niu, anh nâng bé con cẩn thận như ôm một báu vật dễ vỡ nhất trần đời. Hồi ức ngọt ngào ấy khiến khóe môi Seok U từ từ nở một nụ cười mãn nguyện, bóng tối tử thần dường như cũng chẳng thể làm anh đớn đau thêm nữa. Suốt chặng đường còn lại, không ai nói với ai lời nào,
Seong Ki-yeong cứ lặng lẽ ở bên cạnh Suan, đến đường hầm gần Busan thì dừng tàu. Khung cảnh hiện ra trước mắt là một vùng hoang tàn đổ nát, xác chết chất đống ven sông minh chứng cho một trận huyết chiến kinh hoàng vừa đi qua. Nhưng không còn đường lui, họ đành dắt tay nhau bước vào vùng hầm ngầm tăm tối lạnh lẽo. Từ phía xa, đội lính canh gác phát hiện bóng người lờ mờ di chuyển, họ vội vàng lên nòng súng, căng mắt qua ống nhòm để xác định xem đó là người sống hay thây ma. Báo cáo, tầm nhìn hạn chế, không thể phân biệt được mục tiêu. Xin chỉ thị từ cấp trên, tiêu diệt toàn bộ. Nhận lệnh, những người lính lạnh lùng đặt ngón tay lên cò súng. Ngay thời khắc sinh tử ấy, một giai điệu trong trẻo bất ngờ vang lên từ phía cuối đường hầm. Giai điệu cất lên xé tan bầu không khí u ám, và ai cũng biết quái vật thì không biết hát. Hai người lính bừng tỉnh vội hạ vũ khí, gọi bộ đàm yêu cầu đồng đội tiến vào đường hầm bảo vệ người sống sót. Chuyến tàu sinh tử cuối cùng cũng đã dừng lại, nhưng thảm họa zombie thì chưa hề kết thúc. Dù Suan và Seong Ki-yeong may mắn đặt chân đến Busan, phần còn lại của bán đảo Triều Tiên đã nhanh chóng chìm trong hỗn loạn, quân đội thất thủ, chính quyền sụp đổ, còn những người sống sót buộc phải rời bỏ quê hương để tìm đường thoát thân. Đây là phần tiếp theo của chuyến tàu sinh tử sau 4 năm. Mặc dù nhân vật và cốt truyện hoàn toàn độc lập, nhưng vẫn tiếp nối bối cảnh tận thế của phần đầu tiên, đưa nỗi kinh hoàng của virus lây lan đến mức tột cùng. Sau khi virus xác sống bùng phát trên lãnh thổ Hàn Quốc, tốc độ lây lan nhanh đến mức kinh ngạc. Chỉ trong vỏn vẹn một ngày ngắn ngủi, toàn bộ xứ sở Kim Chi đã hoàn toàn tê liệt. Những thành phố từng sầm uất chốc lát biến thành đống đổ nát. Chốn nhân gian nhộn nhịp ngày nào nay hóa thành địa ngục trần gian. Ngay cả khu vực an toàn cuối cùng trong phần 1 là Busan và toàn bộ bán đảo Triều Tiên cũng lần lượt thất thủ, bị virus nuốt chửng hoàn toàn, trở thành khu vực cấm không một ai dám đặt chân đến. Khởi đầu câu chuyện, nam chính Dong Won lái một chiếc xe địa hình đưa gia đình chị gái, dốc hết sức lực lao đến bến cảng. Nơi đó đang đậu chuyến tàu cuối cùng hướng đến Nhật Bản, là tia hy vọng duy nhất để trốn khỏi vùng đất tận thế này. Chiếc xe lăn bánh trên con đường hướng ra cảng, cảnh tượng dọc đường khiến người ta kinh hãi. Những chiếc xe bị bỏ hoang nằm ngổn ngang chắn giữa đường, có chiếc thân xe dính đầy vết máu, có chiếc cửa kính vỡ nát tơi tả. Thi thoảng lại thấy vài con xác sống lảng vảng ven đường, phát ra những tiếng gầm gừ chói tai. Trải qua muôn vàn gian khổ, cuối cùng Dong Won cũng đưa gia đình chị gái đến được bến cảng. Bến cảng lúc bấy giờ đã đông nghẹt người, nhân viên vũ trang cầm súng nghiêm ngặt duy trì trật tự. Dong Won dẫn theo chị gái và cháu trai cẩn thận xếp hàng, cuối cùng cũng lên được chuyến tàu hướng đến Nhật Bản. Nhưng tàu vừa rời bến chưa được bao lâu, Dong Won liền biết được điểm đến đã bị đổi sang Hồng Kông. Thế là anh bèn đi tìm cấp trên để tìm hiểu tình hình. Tuy nhiên không ai hay biết, trên tàu đã có một người nhiễm bệnh trà trộn vào. Ngay trong khoang tàu đầy ắp người sống sót, hắn ta đột nhiên biến đổi. Cảnh tượng bất ngờ này khiến tất cả mọi người khiếp sợ. Khoang tàu chốc lát trở nên hỗn loạn, đến khi Dong Won quay lại, nơi đây đã sớm biến thành địa ngục trần gian. Bất hạnh hơn nữa là đứa cháu trai của anh cũng bị lây nhiễm. Nhìn thấy những người bị cắn lần lượt bắt đầu biến đổi, Dong Won đành phải kéo chị gái rời đi, nhưng chị ấy không cam lòng bỏ lại con trai mình. Thế nhưng ngay lúc này, vài con xác sống bất ngờ lao vào Dong Won. Anh vội vã nổ súng phản công, nhưng khi hạ gục được vài con rồi ngoảnh đầu nhìn lại, chị gái đã bị bầy xác sống bao vây. Dong Won và anh rể hoàn toàn bất lực, chỉ đành trơ mắt nhìn chị ấy bị bầy xác sống nhấn chìm. Cuối cùng con tàu cập bến Hồng Kông suôn sẻ. Tuy hai người sống sót, nhưng lại phải sống một cuộc đời không có tôn nghiêm. Vì sự bùng phát của virus, họ đi đến đâu cũng không được chào đón. Cứ thế 4 năm trôi qua, cho đến một ngày, một băng đảng địa phương tìm đến họ, yêu cầu họ trở về Busan, Hàn Quốc để tìm một chiếc xe tải chứa 20 triệu đô la. Chỉ cần sống sót mang chiếc xe tải trở về, mỗi người sẽ nhận được 2,5 triệu đô la. Rõ ràng nhiệm vụ này cửu tử nhất sinh, nhưng cứ nghĩ đến việc sống ở đây như chuột chạy qua đường, hai người cuối cùng quyết định đánh cược một phen. Đồng hành cùng họ còn có hai người Hàn Quốc khác. Thế là nhóm 4 người dưới sự dẫn dắt của thành viên băng đảng một lần nữa bước lên con đường trở về Hàn Quốc. Khi con tàu tiến đến gần bến tàu, biệt đội cảm tử liền chèo thuyền nhỏ tiến về phía thành phố. Trải qua 4 năm bị virus tàn phá, toàn bộ thành phố đã biến thành một đống hoang tàn, khắp nơi đều nồng nặc mùi chết chóc. Ai đã xem phần 1 đều biết, bọn xác sống này tuy khát máu, nhưng cũng có một điểm yếu, khi trời tối chúng sẽ không nhìn thấy gì cả. Vậy nên họ đặc biệt chọn hành động vào ban đêm, nhưng dù vậy vẫn phải hết sức cẩn thận, vì lũ xác sống rất nhạy cảm với âm thanh và ánh sáng. Rất nhanh dựa vào vị trí băng đảng cung cấp, họ thuận lợi tìm thấy chiếc xe tải ở gần đó. Đúng như lời tên đại ca kia nói, bên trong chứa đầy hàng chục bao tiền mặt. Lần này phát tài rồi, giờ chỉ cần lái chiếc xe tải về bến tàu, nhiệm vụ coi như hoàn thành tốt đẹp. Nhưng nếu không có bất trắc gì thì bất trắc sẽ ập đến ngay lập tức. Thi thể khô héo của tài xế vẫn còn ngồi trên ghế lái, nhưng họ không hề biết rằng người tài xế lúc còn sống đã bị bầy xác sống tấn công. Ngay khi anh rể chuẩn bị di chuyển cái xác đi, gã tài xế đột nhiên mở trừng mắt và tấn công anh. Trong quá trình giằng co, cánh tay của anh rể vô ý chạm phải còi xe trên vô lăng. Tiếng còi inh ỏi chốc lát vang vọng khắp nửa thành phố. Dù anh rể đã kịp thời thoát khỏi sự trói buộc và dưới sự giúp đỡ của Dong Won đã giải quyết xong con xác sống, nhưng âm thanh ban nãy đủ để thu hút những con xác sống khác. Quả nhiên không lâu sau, từ trong đường hầm tối tăm bỗng tràn ra một lượng lớn xác sống. Dong Won vừa bảo những người khác mau chạy đi,
vừa nổ súng yểm trợ, nhưng lũ xác sống cứ kéo đến liên tục. Đông Quân nảy ra một ý, quả quyết chĩa súng về phía những chiếc xe ô tô bên cạnh, tận dụng còi báo động của xe ô tô để thành công dụ lũ xác sống đi nơi khác, rồi nhân cơ hội lên xe tải cùng nhau rời khỏi hiện trường. Sau khi mối nguy hại được giải trừ, mọi người đều thở phào nhẹ nhõm, bắt đầu tưởng tượng xem tiêu nhiều tiền thế này như thế nào. Nhưng chưa vui mừng được bao lâu, tai nạn lại một lần nữa ập đến. Trên đường quay về bến cảng, bọn họ đột nhiên bị một nhóm vũ trang tấn công. Quả pháo sáng bất ngờ xuất hiện, khiến mấy người không dám liều lĩnh tiến tới. Nhưng khi xung quanh bừng sáng, những con xác sống gần đó đều bị thu hút đến. Đông Quân lập tức cảm thấy bất ổn, vội vàng bảo chiếc xe phía trước tẩu thoát, nhưng không ngờ số lượng xác sống quá đông, hơn nữa con đường phía trước cũng bị chúng chặn kín. Hai chiếc xe không kịp phanh lại liền đâm sầm vào nhau. Đông Quân bị lực quán tính hất văng mạnh ra khỏi xe. Đến khi anh lấy lại được tinh thần thì phát hiện cô đồng đội đã chết trong vụ tai nạn, còn một người đồng đội khác cũng bị bầy xác sống nhào tới, cắn chết tươi. Chỉ có anh rể may mắn trốn vào được thùng xe tải. Nhìn bầy xác sống lao tới, Đông Quân vội vã nhặt khẩu M16 dưới đất lên để phản công, nhưng dẫu sao hai nắm đấm cũng khó địch lại số lượng vô kể. Đạn của khẩu M16 rất nhanh đã cạn sạch, trơ mắt nhìn thêm nhiều xác sống sắp phá vỡ chướng ngại vật lao vào. Đông Quân chỉ đành quay lưng bỏ chạy, kết quả lại phát hiện đằng sau lưng cũng có xác sống. Ngay lúc anh nghĩ mình chắc chắn phải chết, một chiếc ô tô đột nhiên xuất hiện. Sau khi cô bé cứu Đông Quân, rồi lái xe tạo nên một màn tốc độ và đam mê giữa ngày tận thế. Dựa vào kỹ năng lái xe điêu luyện và sự thông thuộc địa hình, bầy xác sống rất nhanh đã bị bỏ lại một khoảng cách xa. Khi họ đến một đường hầm ngầm, Đông Quân ngồi ghế sau đã bị dọa đến tê dại ra đầu và ngất xỉu ngay lập tức. Cô bé lấy kính nhìn xuyên đêm ra xem, phát hiện phía trước có tụ tập rất nhiều xác sống. Tiếp theo đây là đến lượt cô em gái ngồi ghế phụ thể hiện. Chỉ thấy cô bé lấy ra một chiếc xe điều khiển từ xa, điều khiển lao về phía bầy xác sống. Bọn xác sống lần lượt bị ánh sáng thu hút. Đến khi dụ được đa số xác sống đi chỗ khác, cô bé liền lái xe mạnh bạo lao qua. Cứ thế trước khi trời sáng, họ đã thành công trở về nơi trú ẩn. Nơi này tổng cộng có 4 người sinh sống, ngoài hai chị em ra, còn có người mẹ Jin và một người ông trông có vẻ không được minh mẫn cho lắm, có sở thích cả ngày cầm bộ đàm vô tuyến gọi cứu viện. Ngay từ cái nhìn đầu tiên khi Đông Quân thấy người phụ nữ, đã lập tức nhớ ra từng gặp cô ấy một lần. Thì ra vào 4 năm trước, lúc Đông Quân đưa gia đình chị gái chạy đến bến tàu, giữa đường có gặp gia đình họ kêu cứu, nhưng vì tình huống lúc đó rất nguy cấp nên anh đã không chọn cách giúp đỡ. Chỉ là không ngờ gia đình này vẫn còn sống và lại trùng hợp cứu mạng mình. Rõ ràng Jin không nhận ra Đông Quân. Cô lập tức chĩa súng tra hỏi danh tính của Đông Quân, và Đông Quân cũng không chút do dự nói ra sự thật, biết được anh từ thế giới bên ngoài tới. Jin vô cùng kinh ngạc, bất chấp nguy hiểm lớn như vậy để đến nơi này, mà lại chỉ vì tiền thôi sao? Từ lời kể của Jin, Đông Quân cũng hiểu được rằng nhóm người vũ trang đã tấn công bọn họ có tên là đơn vị 631, vốn dĩ là quân đội được cử đến giải cứu những người sống sót, nhưng lại bị bỏ rơi ở đây cùng với những người sống sót đó. Do mãi vẫn không đợi được đội cứu viện, nên việc sống trong môi trường như vậy một thời gian dài đã khiến bọn chúng biến thành những kẻ điên cuồng không từ thủ đoạn ác độc nào. Chúng đã lái xe tải về căn cứ trước khi trời sáng, sau đó phát hiện ra anh rể đang trốn trong thùng xe. Bọn chúng quả nhiên là một lũ điên rồ, hoạt động giải trí của chúng cũng cực kỳ biến thái. Chúng dùng sơn để xịt số lên người những người sống sót mà chúng bắt về được, rồi lùa họ vào một đấu trường, bắt họ quyết đấu với bầy xác sống. Có thể sống sót hay không còn phải xem mạng của bạn có đủ lớn hay không. Anh rể vẫn còn khá may mắn, sống sót thành công ở vòng chơi đầu tiên. Nhưng ở một diễn biến khác, một tên thọt ở trong căn cứ lại phát hiện ra tiền mặt ở trong xe tải. Hắn mang chuyện này báo lại cho người đứng đầu căn cứ là Sang Pyo. Sang Pyo đến khoang xe nhìn thử, lại còn phát hiện ra chiếc điện thoại vệ tinh mà nhóm Đông Quân dùng để liên lạc với băng đảng. Đúng lúc đó có cuộc gọi đến thì lại bị Sang Pyo bắt máy. Tuy nhiên người của băng đảng lại tuyên bố dù đó là ai đi nữa, chỉ cần mang được chiếc xe tải có tiền đến bến cảng, chẳng những có thể đưa người đó rời khỏi Hàn Quốc an toàn, mà còn chia cho một nửa số tiền hoa hồng. Nghe thấy vậy Sang Pyo lập tức sáng rực cả hai mắt, liền quyết định chờ đến khi trời tối sẽ lén tránh mặt những người khác âm thầm hành động. Bởi dù sao người trong căn cứ cũng rất đông, không thể rời đi tất cả được, nhất là cái tên đội trưởng an ninh giết người không gớm tay kia. Nếu để hắn ta mà biết, thì chắc chắn là không đến phần của hai người bọn chúng. Màn đêm buông xuống, nhóm người của Đông Quân cũng chuẩn bị hành động, nhưng đến đích rồi mới biết được rằng xe tải đã bị người của đơn vị 631 lái đi. Thế là Jin quyết định để cô bé cùng em gái và ông nội đợi ở chỗ cũ, và dặn cô bé nếu trước khi mặt trời mọc mà cô chưa quay lại thì hãy đưa em gái và ông nội về nhà. Cuộc đột nhập đã bắt đầu.
Cô và Đông Quân thâm nhập vào căn cứ 631 để tìm xe tải. Thông qua một lối đi bí mật, cả hai đã thuận lợi lọt vào bên trong căn cứ và cũng tìm thấy chiếc xe tải chứa tiền bên trong, nhưng lại không tìm thấy điện thoại vệ tinh. Đúng lúc này tên Thọt cũng đi tới nơi, vô tình bị Ajin bắt làm con tin tại chỗ. Từ lời của hắn, hai người biết được điện thoại vệ tinh đang ở trong tay Sang Pyo, còn biết được cả chuyện anh rể vẫn chưa chết. Vì thế Đông Quân định đi cứu anh rể. Chẳng ngờ chân trước của anh vừa đi, Sang Pyo đã tìm tới nơi này. Ajin lấy tên Thọt uy hiếp ép Sang Pyo giao ra điện thoại vệ tinh. Ngờ đâu đối phương hoàn toàn không quan tâm, trực tiếp rút súng ra nổ súng bắn thẳng vào Ajin. Sang Pyo định thừa cơ tẩu thoát, nhưng rất nhanh đã bị chiếc xe tải do Ajin lái đụng ngã. Sau khi lấy được điện thoại vệ tinh, Ajin không hề ra đòn chí mạng. Điều này cũng gieo mầm tai họa cho sự nguy hiểm về sau. Còn ở phía bên kia, dưới sự dẫn dắt của tên đội trưởng an ninh, lực lượng lớn của đơn vị 631 vẫn đang đắm chìm trong trò chơi biến thái. Anh rể bị đưa vào đấu trường một lần nữa, trơ mắt nhìn một con xác sống lao tới. Vào thời khắc then chốt có một tiếng súng nổ vang, hóa ra Đông Quân đã phá vòng vây để vào đấu trường. Sau khi xử lý vài con xác sống, anh đã cứu được anh rể thành công, nhưng muốn rời khỏi đây đâu có dễ dàng. Vì vậy Đông Quân bèn nảy sinh một kế. Đầu tiên là ném một quả đạn khói vào trong đấu trường. Làm vậy chẳng những giúp hai người ẩn nấp hoàn hảo, mà còn có thể cản trở tầm nhìn của lũ xác sống. Tiếp đến lại lấy ra pháo sáng bắn về phía cửa, dụ toàn bộ lũ xác sống ở trong đấu trường ra ngoài. Nhân lúc nhóm người 631 và lũ xác sống đang vật lộn, Đông Quân vội vã đưa anh rể chạy ra, nhưng số lượng người của chúng quá đông, hai người nhanh chóng rơi vào khổ chiến. Trong lúc hỗn loạn, Đông Quân còn bị vài con xác sống tấn công, vũ khí trong tay anh cũng bị rơi xuống đất, khó khăn lắm mới thoát khỏi lũ xác sống. Lực lượng lớn của 631 lại từng bước ép sát. Đúng lúc lâm vào tình cảnh sinh tử tồn vong này, anh rể sau một hồi đấu tranh tâm lý, lấy hết can đảm nhặt vũ khí dưới đất lên, bắn một loạt đạn hạ gục vài tên bên phía 631. Nhưng ngay khi anh ném vũ khí sang cho Đông Quân, tên đội trưởng bỗng dưng nấp trong bóng tối bắn trúng anh, tự mình tận mắt chứng kiến anh rể chết ngay trước mặt mình. Đông Quân đã mất đi lý trí, trực tiếp xông ra đối đầu trực diện với người của 631. Nhưng cũng vào lúc này, tên đội trưởng lại chuẩn bị tấn công bất ngờ. May mà Ajin kịp thời lái xe tải tới, cứu sống được Đông Quân. Hai người trực tiếp tông văng cổng trại để trốn ra ngoài. Không ngờ tiếng súng ban nãy đã thu hút một lượng lớn xác sống. Xe tải chạy được không bao lâu, liền bị bầy xác sống ép phải dừng lại. Cả hai chỉ có thể liều mạng chống cự, nhưng ngặt nỗi số lượng xác sống quá đông. Giữa lúc ngàn cân treo sợi tóc, một luồng sáng chói lóa đột nhiên chiếu rọi tới. Thì ra là con gái lớn tới để tiếp ứng cho bọn họ. Xác sống lần lượt bị ánh đèn thu hút. Cô bé có một pha lùi xe hoàn hảo mở đường cho hai người. Ajin nhân cơ hội đạp lút chân ga bám theo. Người ông kết hợp với cô bé châm pháo hoa, bắn về hướng một con phố khác, và cứ như thế dụ lũ xác sống đi chỗ khác thành công. Đám người dù sao cũng có một phen hoảng hồn, nhưng may là thoát nạn thành công. Nhưng còn chưa vui mừng được lâu, vô số quả pháo sáng bất ngờ hiện diện trên không trung, nửa thành phố trong phút chốc sáng như ban ngày. Không sai, bọn người 631 đã đuổi đến nơi. Cảnh tốc độ và đam mê thời tận thế lại một lần nữa tái diễn. Hai chiếc xe xông lên không ngừng đâm sầm vào xe tải. Cô bé thấy vậy liền sử dụng cả tay lẫn chân, trực tiếp phanh gấp một cái, kẹp chặt đối phương vào giữa. Đột nhiên phía trước xuất hiện một bãi phế liệu đổ nát. Ajin vội vã đạp phanh khẩn cấp. Cô bé tận dụng cơ hội lao vào xe đối phương, sử dụng bãi phế liệu để tiêu diệt chúng thành công. Mất đi một tên đàn em, tên đội trưởng nổi trận lôi đình, lập tức ra lệnh cho tay lái già trong đội ưu tiên giải quyết cô bé. Rất nhanh xe của cô bé đã bị nhắm tới. Cô vốn dĩ định bẻ ngoặt tay lái để cắt đuôi chiếc xe đó, nhưng không ngờ kỹ thuật lái của đối phương cũng không tồi. Quả nhiên là một tay lái lão làng. Cô bé tiếp tục lái xe xuống gầm cầu, nhưng vẫn bị hắn bám theo gắt gao không buông. Có vẻ như lần này đụng phải đối thủ rồi. Tuy nhiên cô bé cũng chẳng hề hoảng loạn. Cô dùng kính nhìn xuyên đêm quan sát bốn bề xung quanh, phát hiện con hẻm phía trước có một lượng lớn xác sống. Thế là nảy ra một mưu kế, một pha drift đỉnh cao đi kèm với việc bật đèn pha ô tô lên, thành công thu hút sự chú ý của bầy xác sống. Xe của 631 theo sát phía sau không kịp tránh, ngay lập tức bị bầy xác sống nhấn chìm. Và lúc này hai người Ajin cũng đang bị lực lượng lớn 631 theo sát không buông. Cô bé kịp thời chạy tới để hợp sức với bọn họ, nhưng đám người 631 lại mở đèn trên nóc xe đã được cải tạo lên, dụ toàn bộ lũ xác sống gần đó tìm đến. Hai bên đã xảy ra màn rượt đuổi kịch liệt ngay trong bầy xác sống. Trong quá trình rượt đuổi, bọn người 631 đã tổn thất vô cùng thảm trọng. Đột nhiên phía trước hiện ra một cây cầu vượt. Lũ xác sống ở bên trên bị ánh sáng mạnh lôi kéo, rơi rụng từ trên cao xuống như người ta thả sủi cảo vào nồi nước. Ajin lợi dụng bầy xác sống rơi xuống, một lần nữa đụng ngã hai chiếc xe của đối phương. Lúc này bọn họ đã đi đến khu vực gần bến cảng.
nhưng tên đội trưởng còn lại vẫn ngoan cố bám theo. Nhìn thấy cầu vượt dành cho người đi bộ phía trước, đột nhiên anh nhớ ra, lúc đến thì thấy bên trong chất đầy xác sống, do đó dứt khoát nã súng vào lớp kính trên cầu vượt. Lũ xác sống bên trong túa ra như thủy triều. Tên đội trưởng theo ngay sau lưng không kịp đạp phanh, lao vọt lên đó. Chỉ chốc lát đã bị bầy xác sống dày đặc nhấn chìm. Sau khi cắt đuôi được sự truy kích của 631, bọn họ cũng chót lọt đến bến cảng. Đông Quân nhanh tay bắt lấy bộ đàm, kết nối với người của băng đảng. Nào ngờ một chiếc xe từ phía bên hông lao với tốc độ cao tới, lao thẳng vào chiếc xe của cô bé. Hóa ra là Sang Pyo, hắn ta dùng cô bé để uy hiếp. Hai người chỉ đành bỏ vũ khí xuống. Em gái thấy thế, lập tức điều khiển xe đồ chơi để đánh lạc hướng Sang Pyo. Cô bé mượn cơ hội chạy thoát, nhưng Sang Pyo lại chĩa nòng súng thẳng vào người em gái. Trong tình thế cấp bách, người đàn ông đã đỡ đạn thay cho cô bé. Jin vốn tính nhặt khẩu súng dưới đất để phản kích, thì cũng bị bắn một phát trúng đùi. Sang Pyo nhân đó leo lên xe tải, nhấn ga lái về hướng con tàu đang túc trực để đón. Giờ đây trời đã sáng rõ, xác sống ở quanh đó bắt đầu dục dịch. Sang Pyo thuận lợi lái xe vào trong boong tàu. Bọn người của băng đảng ở bên trong cũng đã chờ từ sớm. Tuy nhiên Sang Pyo có nằm mơ cũng không nghĩ tới chuyện đám người này cũng là một lũ mất trí làm việc ác không gây tay. Chúng căn bản là chẳng có định chia tiền. Chỉ thấy tên cầm đầu không thèm nói một lời, trực tiếp móc súng bắn chát chúa về phía Sang Pyo. Sang Pyo lúc này thoi thóp nhưng vẫn cực kỳ không cam tâm. Hắn ta cố lấy chút sức tàn cuối cùng để gài số lùi. Có là chết cũng phải lôi theo bọn này để chịu tang cùng. Trong lúc xe tải lao ra khỏi boong tàu, bầy xác sống bên ngoài cũng ùn ùn xông vào. Kết quả đám người này cũng chết thảm dưới miệng bầy xác sống. Cảnh tượng này được Đông Quân đứng ở đằng xa nhìn thấy tất cả. Niềm hy vọng trốn thoát tan vỡ trong chớp mắt, và ông nội bị trúng đạn cũng chút hơi thở cuối cùng. Ngay trong lúc mọi người ngập trong tuyệt vọng và đau thương này, trên bầu trời bất ngờ xuất hiện một chiếc máy bay vận tải. Jin chợt bừng tỉnh nhận ra, tín hiệu cấp cứu do ông thường xuyên phát ra đã nhận được hồi đáp. Cô liền hối thúc Đông Quân dẫn bọn trẻ đi thoát thân trước. Cô bé châm pháo hoa bắn lên bầu trời, thành công khiến máy bay vận tải nhận biết được vị trí của họ. Nhưng đồng thời lũ xác sống gần đó cũng ùn ùn kéo đến. Jin khập khiễng chạy theo sau, nổ súng yểm trợ để cho ba người tẩu thoát. Cô biết bản thân không cách nào lên được máy bay, thế là để giúp cho Đông Quân và mấy đứa nhỏ kéo dài thêm chút thời gian, Jin dứt khoát trèo lên một chiếc xe tải, bóp còi để thu hút sự chú ý của bầy xác sống. Ba người thuận buồm xuôi gió đến được điểm tiếp ứng. Hai đứa trẻ òa khóc van nài phi công, bảo anh ta đợi thêm một lát nữa. Jin nhìn thấy máy bay mãi vẫn không xuất phát, vì để họ dập tắt hy vọng bèn chĩa nòng súng vào chính bản thân mình. Đông Quân chứng kiến cảnh tượng này, liền túm lấy vũ khí và lao vụt tới. Tiếng súng hòa quyện cùng tiếng than khóc của mấy đứa con gái truyền vào tai của Jin. Cô đột nhiên bùng lên khát khao sống sót, vì người thân Jin quả quyết liều mạng thêm một lần. Được sự trợ lực của Đông Quân, cô đã đột phá được vòng vây. Đông Quân quăng ra một trái lựu đạn khói, phong tỏa tầm nhìn của xác sống. Cùng với đó mở cửa xe ở hai bên, cản trở việc đuổi theo của lũ xác sống. Sau cùng cả nhóm người thành công bước lên máy bay vận tải, bỏ trốn khỏi địa ngục đáng sợ này. Và đó là toàn bộ diễn biến của Peninsula, vùng đất chết, nơi zombie không phải thứ đáng sợ nhất, mà chính lòng tham và sự ích kỷ của con người mới là thứ đẩy mọi thứ đến bờ vực diệt vong. Giữa một thế giới đổ nát, bộ phim vẫn để lại một tia hy vọng rằng chỉ cần còn tình người, con người vẫn có thể đứng dậy sau những mất mát tưởng chừng không thể vượt qua. Dù không tạo được cảm xúc mạnh mẽ như trên To Busan, Peninsula vẫn mang đến những màn hành động nghẹt thở, những cuộc truy đuổi căng thẳng và nhiều thông điệp đáng suy ngẫm về giá trị của gia đình, sự hy sinh và lòng nhân ái. Còn bạn, nếu được lựa chọn giữa mạng sống của bản thân và việc cứu người khác trong tận thế zombie, bạn sẽ làm gì? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!